Nắng xong cái nó mới khom lưng. Đã khom nên còn khom hơn. Bé này lấy mụn chị lần nào chưa em? Chưa chị. Lần đầu à? Dạ vâng. Rồi hồi trước chưa có đi nặng mụn chỗ nào chưa? Không, em lần nặng ở nhà. Ồ là trời hả chị? Ý là một lần bị xong rồi lần lên á chị. Không phải, là em mụn ăn lần nhiều á. Mụn ăn thì phải lấy chứ. Ai để mà nuôi to đùng vậy? Nuôi bé ú luôn á. Nuôi béo luôn à. Như một đá luôn. Mình da cội. Đã đúng không? Dần đứng thank you.
Để nổi lên ra máu đến sạch sẽ. Kiểu có màu vàng. Ai không thích nặng mụn đây trời. Ẵng hồi nãy em nặng còn nhiều không Hằng? Ẵng em nặng còn nhiều không? Happy má cũng chị cũng chưa đúng rồi.